Mọi người có đều thấy một con Gundam mà phải ghép từ 3 mảnh mới thành hình hoàn chỉnh chưa? Gồm thân trên, phần thân và một con chiến cơ bay lượn tên là Core Splendor. Nếu chưa thì hôm nay mình xin giới thiệu Force Iduse Gundam bản Metin Build, con bài tủ của Shin Asuka, người sau này lấy cả con Destiny. Chào mọi người, Force Impulse được phát triển bởi tổ chức ZAP, tức là cùng phe với Robiden Gundam. Mẫu xuất hiện trong Mobile Suit Gundam Seed Destiny, phần tiếp theo của Mobile Suit Gundam Seed. Nếu Gundam Seed là câu chuyện khởi đầu, thì Seed Destiny tiếp nối với bối cảnh mà các trận chiến được mở rộng hơn. Trong Gundam Seed có 4 mẫu tiêu biểu như Tri, Freedom, Justice, Robiden. Sang Seed Destiny, các Mobile Suit được nâng cấp mạnh mẽ hơn với những cái tên như Force Impulse, Tri Gundam, Infinity Justice, Legend Gundam và tiêu biểu nhất là Destiny Gundam. Bên trong hộp sẽ gồm 3 khay nhựa. Nhưng khoan, bạn có thấy cái mình đang thấy không? Thay vì một khối hoàn chỉnh như những mẫu Gundam khác, thì Force Impulse lại được chia tách thành từng bộ phận riêng biệt. Ồ, tới đây là thấy khác biệt á. Force Impulse là mẫu kế thừa từ Tri Gundam. Cả hai đều theo cùng một triết lý, một bộ khung nhưng thay được nhiều trang bị. Ở Tri thì có Tri cơ bắp, còn Force Impulse nâng cấp lên thành hệ thống Celloi. Mở hộp ra là mùi sơn sộc thẳng vào mũi luôn. Mấy con hàng mới lúc nào cũng vậy. Mình nói vậy là có ý cả đấy. Phần thân của Force Impulse thì phối màu khá nhiều, đếm sơ thì cũng phải tầm 7 màu á. Nhưng điều hay á là không hề bị lệ lẹt. Ngược lại á, thì mình thấy là phân bổ rất hợp lý, nhìn cực kỳ bắt mắt. Giờ mình sẽ trưng bày theo dạng tách rời từng bộ phận. Đầu tiên, phần vai sẽ trượt ra. Tiếp theo, phần ngực được xoay và gập vào trong. Tiếp đến, hai cánh tay đưa ra phía trước, tạo thành góc vuông. Tiếp theo, hai cánh tay sẽ gập vào, ôm sát hai bên phần đầu của Gundam. Tới đoạn này thì mọi người nên cẩn thận một chút, vì phần bê phim làm bằng nhựa cứng, khá dễ gãy nếu thao tác mạnh. Sau đó chỉnh hai cánh tay, kiểu như ngày xưa đi học giơ tay phát biểu. Ở bản này thì được nâng cấp bằng chốt kim loại. Không biết các mẫu về sau thì hãng có tiếp tục thay đổi hay không, nhưng mình nghĩ cũng có lý do khi họ chuyển sang dùng kim loại ở phần này. Còn lý do gì thì mời bạn xem tiếp nha, đừng lướt qua. Tay còn lại lật xuống, gắn khiên vào và thế là xong hoàn chỉnh phần thân trên. Đến phần thân thì lấy cái bát đỏ ra, đưa ra phía trước. Cái đoạn lấy ra hơi khó khăn xíu nha. Phần chuyển đổi chân thì thao tác khá giống như dòng Wing Gundam. Đầu tiên đưa chân ra phía sau, sau đó kéo phần khớp ở giữa gối ra một nấc. Tiếp theo thu gọn chân lại về phía trước. Cuối cùng là duỗi phần mỗi bàn chân ra sau để hoàn thiện form. Ok, tiếp tục mình sẽ hoàn thiện phần bắt cho nó. Thực ra bộ này khá tương đồng với bộ Alia Striker Back. Điểm khác biệt là Force Silhouette có thêm hai chi tiết ở phía trên, nên nhìn tổng thể sẽ đầy đặn hơn. Đây là lần đầu mình thấy hãng thiết kế phần máy bay to như vậy, nên cũng khá là bất ngờ. Cá nhân mình á, nếu mà hãng làm nhỏ lại một chút, cứ khi sẽ đẹp hơn. Máy bay kết nối với bắt thông qua một khớp nối ẩn bên trong thân. Về với độ cánh nè, thì hai cánh lớn có thể dang rộng hoặc thu gọn lại tùy cách trưng bày. Trên mỗi cánh còn có thêm một khớp gập, giúp cho tổng thể nhìn thấy mềm mại và tự nhiên hơn. Nếu so với bộ Alia Striker thì phần cánh lớn của bản này mình đánh giá cao hơn. Lý do là biên độ chuyển động rất tốt hơn, có thêm khớp gập trên cánh và mỗi cánh đều có thể dịch chuyển lên xuống khá linh hoạt. Phần cánh dưới có thể dịch chuyển lên xuống
Điểm khác biệt là ở bản Ford thì mỗi bên chỉ có một cánh, còn ở Alia Striker là hai cánh. Thay vì ở bản Alia Striker phần gắn bim được cố định, thì sang bản Ford, chi tiết này đã được bổ sung thêm khớp, nhìn kiểu như một chiếc máy bay gắn thêm hai khẩu súng ở hai bên, trông khá chiến. Ở phần trưng bày rời từng bộ phận, hãng co kèm theo 4 giá đỡ. Các giá đỡ này được thiết kế dạng cánh máy bay, kết hợp với chân trụ tròn nên khi trưng bày nhìn khá đồng bộ và đẹp mắt. Co Slender đóng vai trò trung tâm điều khiển, kết nối phần thân trên và phần chân để tạo hình Ford Ebuse hoàn chỉnh. Về biên độ thì hai cánh có thể gập sát vào thân, còn phần đuôi thì cũng có thể gập xuống. Hãng trang bị 4 giá đỡ tương ứng với 4 khớp nối, cho phép trưng bày các bộ phận tách rời một cách riêng biệt và chắc chắn. Khen điểm này nè, thì các mối nối vừa đứt chặt các bộ phận, nhìn thì có vẻ mong manh chứ thực tế cực kỳ chắc chắn. Giờ chúng ta bắt đầu quá trình hợp thể. Mỗi máy bay được gập lại, phần đầu tiếp tục thu gọn, hai bệ phóng tên lửa được cất vào trong, và cuối cùng là khép cánh lại. Để lắp Co Slender, bạn đưa phần đầu vào khớp hõm ở bụng, cánh đúng rãnh rồi đẩy nhẹ vào. Tương tự, lắp phần chốt của thân dưới vào khớp hõm ở thân trên, cánh đúng vị trí rồi đẩy nhẹ vào. Còn khi tách đôi, một tay giữ phần thân trên, tay còn lại giữ phần chân, sau đó dùng lực kéo theo hai hướng ngược nhau. Có thể nói Tri Gundam đại diện cho thế hệ cũ, đơn giản, còn Ford Emuse lại là thế hệ mới với thiết kế hiện đại, nhiều chi tiết và cơ chế phức tạp hơn. Vậy mọi người thích mẫu nào hơn nhỉ? Cá nhân mình thì nhìn vào thấy Ford Emuse kiểu Boeing phố, ngoại hình bóng bẩy, nhiều chi tiết, benla dày đặc, rất nịnh mắt, đặc biệt tông sáng làm tổng thể nổi bật hơn hẳn. Còn Tri thì mang hơi hướng kiểu cơ bắp, ít chi tiết nhưng bù lại phần khung kim loại lộ ra nhiều hơn, mang cảm giác đầm và lực hơn. Mở chi tiết nhỏ trên thân máy bay, đây là vị trí để gắn Sailwell Flyer vào. Về trang bị, Ford Impulse đi kèm súng trường và khiên vật lý. Điểm hay nằm ở tay cầm phụ với cơ chế khớp trượt, có thể điều chỉnh sang hai phía. Phần ống ngắm cũng được làm tương tự. Súng trường có thể được treo ở sau lưng hoặc hai bên hông. Cơ chế treo súng gần như giống hoàn toàn với Tri Gundam, nhưng được nâng cấp hơn ở khả năng giữ súng. Phần khiên có nhiều nét tương đồng với khiên của con cụ, nhưng phần khiên của con này nó còn có cơ chế tách mở nữa, trông cũng khá hay. Tuy nhiên, khi chuyển sang dạng thứ hai thì hai phần của khiên chưa được cố định quá chắc nên vẫn có độ rung nhẹ khi thao tác. Chốt khiên được thiết kế dạng khớp biên, cho phép xoay và tinh chỉnh linh hoạt theo nhiều góc khác nhau. Tiếp theo, hai vũ khí cận chiến Beam Saber và dao găm. Thì hai phần này nó cũng giống như tương tự như vũ khí của con Tri Gundam nên phần này mình lướt qua nha. Dao găm được giấu bên trong giáp váy hông, tương tự như Tri Gundam. Và chúng ta đến với vũ khí cuối cùng, thanh Excalibur. Về nguyên bản, đây không phải là trang bị của Ford mà là vũ khí đặc trưng của Sword Impulse Gundam. Không rõ vì sao trong phiên bản này hãng lại trang bị thêm, nhưng có thể là tăng độ chơi cho sản phẩm, hoặc đơn giản là vì thanh kiếm này đã trở nên quá biểu tượng, gắn liền với Impulse Gundam qua những trận chiến đáng nhớ, đặc biệt là màn đối đầu với Freedom Gundam. Thanh Caliber là sự kết hợp giữa lưỡi kiếm vật lý và phần rìa năng lượng chạy dọc theo thân kiếm. Hãng cũng cung cấp 3 hiệu ứng năng lượng khác nhau để người chơi thoải mái lựa chọn và sáng tạo khi trưng bày.
Hai hiệu ứng năng lượng dài được sử dụng khi phần thân và đầu kiếm được kéo dài ra. Chuôi kiếm được thiết kế tách rời, hỗ trợ cho người chơi lắp vào tay cầm thuận tiện hơn. Thanh kiếm có kích thước lớn và trọng lượng đáng kể, nên hạng đã tinh tế trang bị thêm một cái đỡ tay. Phần bàn tay khi cầm kiếm chưa ôm sát được hoàn toàn chuôi, nên cảm giác cầm chưa thực sự tự nhiên. Cái này là điểm trừ thiệt á. Cũng như súng, kiếm được treo ở hông ghép váy. Sau khi trải nghiệm thì mình có một vài chia sẻ nhanh như sau. Ngoài những điểm về ngoại hình và màu sắc rất bắt mắt, thì đây là mẫu thứ 3 trong dòng Metal Build thuộc series Mobisuit Gundam Seed Destiny. Vậy nên nếu mọi người yêu thích series này thì đây là một lựa chọn rất đáng cân nhắc. Điểm mình thích nữa, đó là khả năng trưng bày, có thể tách rời từng bộ phận, tạo cảm giác rất mới lạ so với các mẫu Gundam thông thường. Nhưng không phải là không có điểm trừ. Giá limit khá cao nên sẽ hơi khó tiếp cận với nhiều người chơi. Phần bắt thì khá nặng nên nếu bao lâu dài thì gần như bắt buộc phải dùng bay. Ngoài ra phần bàn tay cầm kiếm Excalibur chưa ôm sát nên khi cầm đôi lúc hơi khó chỉnh dáng. Ok, bài review của mình xin phép dừng tại đây. Bye bye, chào mọi người. Nếu thấy video hữu ích thì nhớ cho mình một like nhé.